Ôi trời ơi, anh chăm ấy chú na tôi đó mày hiên. Ôn này tôi đó bị hiên chỗ lắm rồi. Ôn này biết chẳng hiên chỗ là ô ngu xê xa ra dạ dạ biết chẳng hiên chỗ là nhưng mau tăng bực thì sao nó tầm bán tầm hiên chỗ